Với hơn 100 hòn đảo lớn nhỏ, Kiên Giang không chỉ là vùng đất của nắng và gió, mà còn là nơi bắt đầu cho những cuộc phiêu lưu. Đừng rời màn hình, tất cả đang nằm ở phía trước. Từ thành phố Hà Tiên, chúng ta tiếp tục cuộc hành trình ra khơi. Và kia, giữa làn nước xanh ngọc của Vịnh Thái Lan, một quần đảo kỳ bí hiện ra, quần đảo Hải Tặc. Vậy tại sao lại có tên gọi là Hải Tặc? Đừng rời màn hình, tất cả đang nằm ở phía trước. Nghe cái tên thôi cũng đã khiến bao người tò mò. Không phải ngẫu nhiên mà nơi này được gọi là Hải Tặc. Theo lịch sử, vùng biển này từng là nơi hoạt động của những toán cướp biển, đặc biệt trong thế kỷ 17-18. Họ ẩn náu trong các hang động, các hòn đảo và tấn công tàu buôn qua lại trên tuyến giao thương giữa Trung Hoa và các nước Đông Nam Á. Ngày nay, quần đảo Hải Tặc lại trở thành một điểm du lịch hoang sơ, hấp dẫn, với 16 hòn đảo lớn nhỏ, tiêu biểu như Hòn Đốc, nơi đặt trung tâm hành chính của Tiên Hải. Du khách đến đây không chỉ được đắm mình trong làn nước trong xanh, lặn ngắm san hô, mà còn được nghe kể những câu chuyện huyền thoại về kho báu bị chôn giấu, những bản đồ bí ẩn và những truyền thuyết kỳ lạ gắn với hải tặc năm xưa. Đây chính là điểm dừng chân lý tưởng dành cho những ai yêu thích khám phá, phiêu lưu và muốn hòa mình vào thiên nhiên còn rất đỗi nguyên sơ. Ngày nay, hải tặc không còn cướp biển, chỉ còn lại nước biển xanh màu ngọc bích, bãi cát trắng hoang sơ và sự thân thiện chất phác của người dân đảo. Đây là nơi lý tưởng cho những ai thích cắm trại ven biển, lặn ngắm san hô và tận hưởng thiên nhiên nguyên sơ chưa bị thương mại hóa. Đứng từ Hải Tặc, ta có thể phóng tầm mắt ra đường chân trời nối liền biển trời Tây Nam, nơi giấc mơ du lịch biển đảo đang dần hình thành và lan tỏa từ An Giang tới Kiên Giang. Tạm rời xa quần đảo Hải Tặc với những câu chuyện ly kỳ của hải trình năm xưa, ta tiếp tục hành trình xuôi về phía đông nam, băng qua những làn sóng vỗ rì rào của Vịnh Thái Lan. Một khoảng trời xanh ngát mở ra trước mắt, nơi những hòn đảo lớn nhỏ nhấp nhô như rồng ẩn hiện giữa biển trời. Đấy chính là quần đảo Nam Du, cách Hải Tặc chưa đầy 50 hải lý. Và nếu Hải Tặc khiến ta tò mò bởi những dấu tích thời xưa, thì Nam Du lại làm say lòng bởi vẻ đẹp nguyên sơ, trong trẻo như chưa từng bị chạm tới. Hải trình từ Hải Tặc đến Nam Du như một bước chuyển mềm mại từ huyền thoại sang thiên nhiên hoang dã. Nơi đây không còn những lời đồn cổ xưa, mà thay vào đó là tiếng sóng biển, gió trời và tiếng lòng người lữ khách khi đứng trước một trong những thiên đường đảo đẹp nhất Tây Nam Bộ. Một ngôi sao mới nổi khác của du lịch Kiên Giang đó là Hòn Sơn. Nơi được mệnh danh là Maldives phương Nam. Biển xanh, cát trắng, dường nghiêng mình bên triển đá, tất cả tạo nên một bức tranh thiên nhiên bình dị mà mê hoặc lòng người. Trên đỉnh núi Ma Thiên Lãnh, gió lộng và mây bay như đưa ta thoát khỏi mọi bụi trần. Đi tiếp về phía Tây, ta chạm đến một quần đảo kỳ thú, Bà Lụa, nơi được ví như Vịnh Hạ Long thu nhỏ.
Những ba hòn đầm nằm sát nhau đến mức khi thủy triều rút, bạn có thể lội bộ từ đảo này sang đảo khác. Một trải nghiệm có 102 giữa lòng biển trời phương Nam. Ẩn mình giữa trùng khơi, Hòn Nghệ không chỉ đẹp bởi biển và núi, mà còn mang nét linh thiêng riêng biệt. Tượng Quan Âm đứng sừng sững hướng ra đại dương như chở che cho ngư dân. Chùa Hang tĩnh lặng như một chốn dừng chân cho tâm hồn lữ khách phương xa. Tạm biệt Hòn Nghệ, hòn đảo bình yên tựa tấm bình phong chắn gió giữa biển khơi, nơi cư dân sống hiền hòa bên những làng chài nhỏ nép mình vào vách núi đá. Chúng ta tiếp tục hướng hải trình về phía đông bắc, vượt qua những tầng mây trắng bồng bềnh, qua những cụm san hô ẩn mình dưới làn nước ngọc biếc, để đến với Hòn Tre, nơi trước đây là thủ phủ của huyện đảo Kiên Hải. Từ trên cao nhìn xuống, Hòn Tre hiện ra như một viên ngọc xanh ngọc lục bảo, nơi có núi non, rừng cây và biển cả hòa quyện thành một bức tranh sơn thủy hữu tình. Không quá sôi động như Phú Quốc, không hoang sơ như Nam Du, Hòn Tre mang trong mình nét dung dị, thơ mộng của một miền quê giữa biển. Với hơn 100 hòn đảo lớn nhỏ, Kiên Giang không chỉ là vùng đất của nắng và gió, mà còn là nơi bắt đầu cho những cuộc phiêu lưu. Có một chi tiết thú vị mà từ trước đến giờ chắc hẳn bạn chưa từng nghĩ đến, đó là mặc dù một tỉnh thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long, không chỉ sở hữu vẻ đẹp hoang sơ quyến rũ của biển trời Tây Nam Bộ, Kiên Giang còn là tỉnh có nhiều đảo có cư dân sinh sống nhất Việt Nam. Ngạc nhiên chưa? Từ thành phố đảo Phú Quốc hiện đại đến Hòn Sơn, Hòn Tre, Nam Du, Hòn Nghệ, hay quần đảo hải tặc đầy huyền bí. Có tổng cộng khoảng 170.000 cư dân sinh sống trên các đảo của Kiên Giang. Mỗi hòn đảo đều mang trong mình một hơi thở cuộc sống, một cộng đồng cư dân gắn bó lâu đời với nghề biển. Chính những mái nhà ven biển, những con thuyền nhấp nhô trong bình minh và tiếng cười của trẻ thơ trên đảo đã tạo nên một bức tranh biển đảo sống động, phản ánh rõ nét sự kết nối giữa thiên nhiên, con người, văn hóa nơi vùng đất Kiên Giang, một lợi thế đặc biệt mà không nhiều địa phương ven biển có được. Tạm biệt những hòn đảo nhỏ xinh đẹp, hoang sơ, kỳ bí, Voodoo Vi Phương Nam TV sẽ đưa các bạn đến với Phú Quốc, hòn đảo lớn nhất Việt Nam và được mệnh danh là đảo ngọc giữa vịnh Thái Lan. Vậy bạn có biết tại sao Phú Quốc được gọi là đảo ngọc không? Phú Quốc không chỉ hấp dẫn bởi thiên nhiên hoang sơ, mà còn là điểm đến hội tụ đủ mọi sắc thái. Từ nghỉ dưỡng, vui chơi, khám phá sinh thái đến trải nghiệm văn hóa và lịch sử. Tất cả sẽ có trong phần tiếp theo. Nếu bạn yêu mến những hành trình khám phá từ không gian đến từng miền quê đất Việt, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để đồng hành. Voodoo Vi Phương Nam TV sẽ dẫn bạn khám phá những miền đất phương Nam đầy mê hoặc.